welcome to the serene boutique hotel and spa. This is our room. Got the bed, you got TV, you got the mini bar. And over here we have a little seating area with complimentary wine, fruit, water. Just let it breathe, about to have a glass. This is from Dalat. Then out here, we have a little balcony. Look at the bustling city below. Buncha. Bumcha? Ooh. Oh, is that how you pour wine? It's a fruit wine, so it's going to be a little different. Cheers. What do you think of this wine? A unique blend Okay. of flavors. Yeah. It just kind of tastes like cheap apple juice or something, doesn't it? Cất tiếng hát âu ơ, lời mẹ ru trong gió chiều. Ước muốn mai này con trai cao lớn thông minh như chàng. Nhưng khi con lớn lên, lại nghe cha không về nữa. Ước muốn đi tìm cha nên con cố riêng năng học hành. Nay mai con sẽ lớn nhanh thôi rồi con sẽ đi xa tìm cha. Có xung quanh một vài đứa anh em thôi nhưng có chung luôn mẹ cha. Cất tiếng ca trên con đường hoa, nhất tâm thân lên không lười nha. Dẫu có thông minh hơn bao đứa xung quanh mà trời vẫn siêng năng học nha. Thắp sáng đêm nay, từng đàn đom đóm đó bay, soi cho chặng học thi suốt đêm thâu. Mua áo khăn quan, nay mai ước mơ kinh thành, không quên lời mẹ ghi nhớ năm xưa. Chàng thông minh sáng láng với tài năng xứng đáng, nhìn chỉ ra kia bao ven nhà vô. Oh God. Yeah, Mitchell would have no chance here. That is very close to my head. Oh, you can go in there? Ready? Oh, God. What's with us in stairs? Alright, let's go. One, two, You count them now. Apparently there's 500 steps. Oh my God. No! Quân vương mang trong con tim hình hài đất nước, ngỡ như dân an ta sẽ chẳng bao giờ buồn. Nào ngờ một hôm ngao du nhân gian chạm một ánh mắt, khiến cho ta say ta mê như chốn thiên đường. Trời cao như đang chiều người thân ta khi bông hoa ấy, chót mang con tim trao cho một nam nhân thường. Dần lòng ta ban cho bông hoa thơm hơi về cung cấp, khiến em luôn luôn bên ta mãi mãi không buồn. Mà nào ngờ đâu thân em nơi đây tâm trí nơi nào, nhìn về quê hương em ung thương tư nặng lòng biết bao. They can build a dragon on top of a cliff, but they can't make it easy to get around, can they? Quan tâm hơn ta một đây phương xa, giọt lệ quân vương không khi nào rơi khi nước chưa đầy, mà tình chưa yên nên vương trên mi giọt buồn chưa tràn. Đành lòng buông tay cho em ra đi với mối tình cảm, một bậc quân vương uy nghiêm ngoài phòng nhìn tim nát tan. Quân vương mang trong con tim hình hài đất nước, ngỡ như dân an ta sẽ chẳng bao giờ buồn. Nào ngờ một hôm ngao du nhân gian chạm một ánh mắt,
khiến cho ta say ta mê như chôn thiên đường. Trước khi vượt qua gió Can I have your banh mi? Oh. How was that? How did it compare to the one at the coffee shop? Really good. Very good? What is this? Egg coffee. Egg coffee. Egg coffee. Egg coffee. Taste the foam first. I don't know. Yeah, do it. How is it? Does it taste like egg? Like creme brulee. Oh, It's like that sounds this. great. That's thick. That is good. Yeah, it's like a creme brulee coffee. So sweet. So Oh. good though. It's really good though. We got a cross. It's crazy. Just enjoying a nice Saigon beer on the train street. How was your day in Tam Coc today? It was good. It was cold, That but was it was cold. fun. Yeah. I actually really enjoyed it. Round two. Oh my god. Oh, a little puppy train. Oh, Little puppy train. puppy. Little puppy. How's your buncha? Good. Almost dinner. But good buncha. Just look at this banh mi. I'm excited. Best banh mi so far.